Chào mừng các bạn đã đến với kênh BCC Family. Trong video ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ với các bạn cách làm bánh trung thu vỏ mềm, và mình chỉ cần để qua 1 đến 2 hôm thì vỏ đã có thể mềm và dùng ngay được. Thì công thức cũng rất là đơn giản. Đầu tiên thì mình sẽ chuẩn bị các nguyên liệu như sau. Mình sẽ cần 160ml nước đường. Nước đường này mình đã đun trước khoảng 3 tháng. 1g bột baking soda, 1 lòng đỏ trứng, 40ml dầu ăn, 10ml rượu mai quế lộ, 5ml dầu mè, 10g bơ lạc, sau đó thì mình sẽ đánh tan hỗn hợp này lên để cho tan trứng, bơ lạc và baking soda. Các bạn lưu ý là đánh thật nhuyễn hỗn hợp, sau đó mình sẽ để hỗn hợp này nghỉ 15 phút. Tiếp theo là mình dùng 240g bột mì số 8. Ở đây thì mình sẽ dùng hiệu Poker Choice. Các bạn có thể dùng hoa ngọc lan số 8. Sau đó thì mình sẽ trộn đều hỗn hợp lên, và các bạn đừng trộn quá kỹ. Khi mà mình trộn quá kỹ thì nó sẽ tạo ra gluten và gây chai bột, và khi mà mình đóng bánh thì bánh sẽ không được sắc nét và không được đẹp. Mình trộn đều để cho hỗn hợp hòa quyện vào nhau. Sau đó thì mình sẽ đậy nắp lại để cho bột đỡ khô. Mình sẽ để bột nghỉ khoảng 30 phút để cho bột hút hết nước và nở ra, sau đó thì mình mới tiến hành làm bánh. Sau khi mà bột đã nghỉ đủ 30 phút thì mình sẽ cho bột ra và tấm thảm nhào bột, và sẽ nhào sơ qua để cho bột mịn lại. Với công thức này thì mình sẽ chia được 8 phần, vỏ có trọng lượng là 65g. Các bạn có thể dùng 60g cũng được, nhưng mà ở đây mình dùng là 65g để cho vỏ dày hơn một chút. Sau khi mà bột đã đạt thì mình sẽ tiến hành đóng bánh. Về phần nhân thì các bạn thích dùng nhân gì thì các bạn có thể chọn nhân đó. Còn tỷ lệ để đóng ra một chiếc bánh 150g như thế này thì mình sẽ dùng 65g vỏ và 90g nhân.
Sau khi đóng bánh xong thì mình sẽ mang đi nướng. Và đây thì mình dùng lò nướng gia đình 32 lít thì mình sẽ dùng nhiệt độ là 210 độ C và nướng trong vòng 20 phút. Bánh sau khi nướng lần 1 thì mặt bánh sẽ hơi hanh vàng và thành bánh sẽ màu trắng đục là chín. Và mình sẽ để nguội. Và một lưu ý nữa là mình sẽ không dùng khay nướng màu đen, bởi vì khi mình dùng khay nướng màu đen thì cái chân đế của bánh nó sẽ bị cháy và cái chân bánh nó sẽ phình ra, sẽ không được đẹp ấy. Và sau khi bánh nguội thì mình sẽ dùng dầu mè để quét mặt bánh và mang đi nướng lần 2 nữa là hoàn thành. Ở lần nướng thứ 2 này thì mình sẽ vẫn để nhiệt độ là 210 độ C, nhưng mình chỉ nướng trong vòng là 15 phút. Sau khi mà bánh đã nguội hẳn thì mình sẽ tiến hành đóng gói nhé. Và mỗi một chiếc bánh thì mình sẽ cho vào túi, một cái túi chống ẩm như thế này thì sẽ bảo quản được lâu hơn. Thông thường thì một chiếc bánh mà nhà làm mà không có chất bảo quản như thế này thì mình sẽ bảo quản được từ 7 cho đến 10 ngày ở nhiệt độ phòng. Và khi làm bánh thì trong suốt quá trình mình làm bánh thì mình nên đeo găng tay và tất cả các dụng cụ để làm bánh thì đều phải sạch sẽ, thì mình sẽ bảo quản được lâu hơn. Và đây là chiếc bánh mà mình đã để sau 2 ngày ở nhiệt độ phòng. Bây giờ mình sẽ test thử vỏ bánh xem là bánh đã mềm chưa và ăn đã ngon chưa nhé. Như các bạn đang thấy thì bánh đã tươm dầu ra vỏ và cũng khá là mềm. Chúc các bạn thành công với cách chia sẻ của mình để làm ra những chiếc bánh thơm ngon cho gia đình trong mùa Trung thu này nhé. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong một video tiếp theo.